Bài học cho kẻ nát rượu. Truy Mệnh lúc này đang bị nhốt trong địa lao. Canh gác y lúc này có 2 người. Đại quan sư của Tây Môn Sơn Trang, Tứ Hắc. Nhị quan sư của Tây Môn Sơn Trang, Tứ Bạch. Hảo hán chết vinh còn hơn sống nhục. Các người đừng sỉ nhục ta. Trận đánh mặt hảo hán đông. Chúng tôi không dám sỉ nhục tam bổ đầu. Nghe danh đã lâu nên hôm nay muốn mời huynh một ly để kết huynh đệ. Lưu Linh Truy Mệnh thè lưỡi ra nhưng Tứ Hắc đã đổ ly rượu xuống đất trêu chọc y. 2 người đừng quá đáng nhé. 2 người có thể nghiêm túc mời ta một ly được không? Yên tâm đi. Không phải chờ lâu đâu. Mai đến rồi. Sao không phải là hôm nay chứ? Vì chúng ta bảo rằng ngày mai là ngày tàn của tứ đại danh bổ. Nên rượu này để tưới vào mộ thay lời tiễn đưa hi hi. Hình như bọn sát thủ muốn dùng ta làm mồi để bắt các sư huynh đệ ta. Ta phải tìm cách trốn khỏi nơi này thôi. Truy Mệnh đang nôn nóng nhưng không biết bên ngoài đang căng thẳng. Trên chiếc thuyền con là Vô Tình và Thiết Thủ. Khi thấy miếng đá nhỏ Tư Mã Hoàng phần phản ứng sao? Hắn rất ngạc nhiên. Hắn không ngờ bọn chúng quá sơ ý đến thế. Có lẽ do để tinh tế nhiều hơn. Chỉ một miếng đá nhỏ mà để có thể tìm ra được hang ổ của chúng. Có lẽ là trời giúp chúng ta nên mới cho ta một manh mối để tìm ra xào huyệt của bọn chúng. Vĩnh Thọ Đường là nơi bán quan tài. Hành nghề cả 100 năm rồi. Chỉ có một miếng đá nhỏ có chữ Vĩnh Thọ Đường mà Thiết Thủ đã tìm ra được cửa hàng và tiến hành điều tra. Thấy thành bộ Thiết Thủ chủ tiện biết không thể giấu điều gì đành hợp tác tìm lai lịch viên đá. Thì ra quan tài này xuất xứ từ nước Đại Lý. Nghe nói có thể giữ xác chết đến 10 năm. Quý như thế thì ai có thể mua nổi chứ? Bao lâu nay bổn tiện chỉ có một cái quý như thế. Cách đây 10 năm người mua nó là Tây Môn Sơn Trang. Tây Môn Sơn Trang phòng vệ không chặt lắm. Ai đó vừa bị lính canh phát hiện. 2 người liền ra tay cực nhanh. Chúng chỉ hôn mê nửa canh giờ thôi. Như thế cũng đủ cho ta rồi. Chúng ta mau tìm tam đệ. Với võ công của họ có thể qua cửa dễ dàng. May mà mấy năm trước Thế Thúc có đến đây. Nếu không làm sao biết đường đi nước bước ở một nơi rộng thế này. Tây Môn Sơn Trang lộng lẫy thế này chứng tỏ Tây Môn công tử tài lực có thừa. Sao lại làm sát thủ vậy ta? Thiết Thủ vô tình đạp vào một viên gạch lỏng. 2 người biết có chuyện không hay. Thiết Thủ vừa chạm vào cầu thang hàng ngàn mũi tên tứ phía bay đến. Chỉ còn bên trái là tạm ổn. 2 người nhanh chóng lách vào đó. Không ngờ 2 người bị sập bẫy. Lúc đó 2 người không còn đủ lực bay lên đành để tuột xuống dưới. Huynh cẩn thận. Thiết Thủ mượn lực đẩy Vô Tình lên lại. Lên đi. Nhị đệ. Còn mình thân bất do kỳ tiếp tục rơi xuống. Vừa tiếp đất một giọng nói vang lên. Không lâu đâu. Các huynh đệ các ngươi sẽ mau chóng gặp nhau. Ở địa phủ. Khổng Tước Tường. Phần đuôi phát ra hàng ngàn kim châm bay về phía đối phương. Kẻ địch xuất hiện bất ngờ. Chúng ta đã bị phục kích sẵn. Trang chủ Tây Môn Sơn Trang. Tây Môn công tử. Xuất chiêu nhanh như chớp đúng là danh bất hư truyền. Ta được mở rộng tầm nhìn. Em mờ Dương Phiến. Người đúng là trang chủ nơi này. Làm bộ khoái mà xâm nhập gia cư lúc nửa đêm là phạm pháp đấy. Quỷ thần nhất phiên tiêu. Thất nhật thất nguyệt đoạn trường thời. Thật thật hư hư. Sát khí có thừa. Quả nhiên là cao chiêu. Vô Tình tránh đòn nhẹ nhàng. Ám khí của mình cần có không gian. Không nên ở đây lâu. Thiên đường vô lộ. Lên. Vô Tình phá nóc nhà bay ra. Đừng hòng chạy thoát. Khôn quá hóa giải. Hôm nay là ngày tàn của người. Vô Tình bị thương rất nguy cấp. Vô Tình sẽ có kế sách gì để đối phó đây? Thiết Thủ bị rơi mà chưa có cách đối phó. Ám khí liên tục phóng ra. Không thể khinh địch được. Thiết Hoạch ngân câu. May mà chẳng có đôi tay sắt nếu không đã chết từ lâu. Có ánh sáng. Thiết Thủ vẫn luôn tập trung phòng vệ. Cuối cùng Thiết Thủ cũng xuống đến đáy của cơ quan. Trước mắt anh hiện ra là một khung cảnh kỳ vĩ lạ thường. Những đầu rồng rất lợi hại.
Xem ra Tây Môn Sơn Trang phòng vệ nghiêm ngặt hơn vẻ bề ngoài rất nhiều. Ta đã tụt xuống 4-5 trượng như vậy, đây là đáy hồ sao? Ở tận đáy hồ mà xây một trang viên công phu như thế này. Trừ khi là ẩn chứa bí mật nào đó. Ô, đây là tấm thủy tinh giá trị có thể bằng cả một tòa lâu đài. Tây Môn gia ngày còn giàu hơn cả phủ vương gia. Thật ra hắn có quan hệ gì với các hung thủ? Thật khó mà biết được. Xem ra ngươi đang yêu thích và không muốn rời xa nơi này thì phải. Nhị bổ đầu có vẻ có duyên với nơi này. Khi hắn chết chúng ta có thể băng xác hắn ra làm phân cho cây ở đây. Độc Cô huynh nghĩ sao? Ông hãy giao việc đó cho tôi đi. Lại là hai vị. Đúng là oan gia ngõ hẹp. U Dương Tuyệt. Lần trước tha mạng cho ngươi nhưng lần này thì không được rồi. Độc Cô uy. Hãy cầu xin để được một cái chết nhẹ nhàng. Lòng tốt xin nhận. Nếu vậy thì xin cho biết tại sao các người biết trước bọn ta đến mà chuẩn bị. Rất đơn giản. Tất cả chỉ là một cái bẫy. Đúng. Khi khiêu chiến chúng ta cố ý để lại manh mối để dụ các người vào đây. Quả nhiên các ngươi đã mắc bẫy một cách dễ dàng. Thực lực các ngươi rất mạnh. Sao lại đi làm chuyện hèn hạ này? Ha ha, năm xưa Can Lộc Vương lãnh 3.000 binh tấn công Thần Hầu Phủ nhưng thất bại cho nên không thể dùng lực đành phải dùng trí. Hiện nay Thần Hầu Phủ chỉ còn tên phế nhân lãnh huyết. Người nói xem đây có phải là một mũi tên bắn 2 con chim hay không? Tư Mã Hoàng Phần. Chết rồi. Như vậy là đã trúng kế của chúng. Đang thiếu tập trung thì bị Độc Cô uy bất ngờ ra tay nên bị thương. Cửu tử đao pháp. Tử vô toàn thi. Đê tiện. Thập lý kinh lôi. Hảo hán cần phải đấu công bằng. Tam trường lăng không tỏa. He he, xin lỗi, ta thuộc bảng môn tà đạo. Tay mạnh thì chân yếu. Chỉ cần ta đánh vào chân ngươi thì ngươi tiêu đời, ha ha. Cửu tử đao pháp. Tử linh khấp huyết. Ta sẽ chém ngươi ra làm 2. Mỗi người nửa phần công lao. Gia lượng Thần Hầu Phủ. Tiếng gõ cứ liên tục không ngừng. Làm cho lính gác phải nhức óc. Tiếng này dường như ẩn chứa ý nghĩa gì đó. Em mở thanh từ trong ngục như tiếng kêu gọi của tử thần. Ta biết các ngươi muốn chặt tay ta cho rồi để khỏi nghe tiếng gõ này. Thật ra ta muốn tặng cho các ngươi âm thanh này đó. Nó chính là tôi hồn khúc. Bất ngờ mặt hồ có một xoáy nước. Lồng sắt nhốt Tư Mã Hoàng Phần bị cắt làm đôi. Từ dưới hồ vô vàn lưỡi đao phóng lên. Đám lính canh đều bị đoạt mạng trong chớp mắt. Ta luôn tưởng tượng địa phủ rất dơ. May mà ta đã sớm chuẩn bị. Không ngờ kẻ cuồng si vì sạch sẽ cũng phải đi cùng ta tới nơi này. Huyết Phượng Hoàng. Nếu không muốn sống cứ tiếp tục nói đi. Thổ hành giả. He he. Không tiếc khổ nhục kế để vào được Thần Hầu Phủ. Cuối cùng Tư Mã Hoàng Phần dùng âm thanh để thông báo nơi ở của mình. Thần Hầu Phủ đang bị tan rã. Vậy ý đồ của các hung thủ là gì? Rượu đâu? Ta muốn uống rượu. Tiếng của sâu rượu truy mệnh năn nỉ. Các ngươi làm ơn hãy cho ta một ly đi. Chỉ cần cho ta một ngụm thôi cũng được. Dẫu ta có chết thì cũng mãn nguyện rồi. Ồn quá. Câm mồm ngay. Không thì tao giết. Rượu không được uống truy mệnh còn bị cho ăn đấm. Đáng ghét. Tự chuốc khổ. Tục ngữ có câu. Mời người một ly rượu như xây 7 cấp phù đồ. Hai vị tại sao lại đối đãi với tôi như thế? Ta muốn uống rượu. Rượu đi. Trời ơi, ồn chết mất. Đều là chủ ý của người. Phải trị tên số bổ khoái này. Nếu không thì lại làm hắn lên cơn nghiện rượu. Đúng. Nhưng chỉ cần cho ta vài ngụm rượu thì ta sẽ không kêu la nữa đâu. Đủ rồi. Coi như ta thua người. Uống đi. Thế uống rượu như uống nước lã ghê thật. Bất ngờ cánh tay truy mệnh thổ kình làm vỡ nát cùng tay. Đáng ghét, mắc mưu rồi. Tên lính canh không phải tay vừa nhưng cũng bị thất thủ. Người phải thế mạng cho ta thôi. Trả mạng em ta đây. Yên tâm. Trước khi chết 20 đã làm được một việc tốt nên Diêm Vương sẽ giảm tội cho 2 người. Nhưng nhớ kiếp sau đừng có coi thường bầu rượu. Thoát khỏi ngục nhưng truy mệnh vẫn không nhẹ nhõm vì các huynh đệ đang gặp nguy hiểm. Lần này nếu bị cao thủ truy kích ta thà chết
còn hơn là bị bắt sống. Truy Mệnh không hề biết kế hoạch tiêu diệt tứ đại danh bổ đã triển khai và địa điểm đầu tiên là Tràng. Cơ quan trong Tây Môn Sơn Trang đã khởi động. Ông trời đang đùa với ta sao? Mỗi lần ta muốn thoát thân thì lại gặp phiền toái. Ông trời thật bất công. Ông muốn dìm chết ta hay sao? Lúc này Liêu Linh Tửu cảm thấy hối hận. Không cần rượu đâu. Vô Tình phá đỉnh xông lên. Tây Môn công tử bám theo sau. Sợ lọt vào bẫy của địch thủ nên Vô Tình rất thận trọng. Chàng vung song trường làm gạch ngói bay loạn xạ. Ám khí tứ tuyệt. Phong trung vũ. Vô Tình chia làm 20 tấn công vào kẻ địch. Đồng Diện Khách và Tây Môn công tử vẫn không hề hấn gì. Vô Tình biết chiêu thức vừa rồi vẫn không đủ lực. Mặt trời mọc đẹp ghê. Chỉ tiếc đây là lần cuối Đại Mỗ Đầu được ngắm nó. Tây Môn Sơn Trang là một danh gia tộc của võ lâm Trung Nguyên, không ngờ đến đời này lại có một đứa con như ngươi. Tiếc thay. Chậc. Đúng lắm. Ta là đứa có tội với liệt tổ liệt tông. Nhưng chỉ mong họ hiểu được nỗi khổ của ta. Nói trắng ra chỉ là khổ vì tiền mà tán tận lương tâm thôi. Không thể tha thứ được. Bị sỉ nhục Tây Môn công tử tỏ vẻ bực tức. Người đã bán mình vì Tây Môn Sơn Trang. Tây Môn Sơn Trang đã bán ngươi. Thân rơi vào vòng nguy hiểm mà vẫn bình tĩnh như thường. Quả là nhân tài. Sơn Trang này bán ta. Thời Tây Môn gia hưng thịnh, số thực khách lên đến mấy ngàn. Gia đình vô số, nhưng nay thì ngoài những hộ viên gia còn những nơi khác đều vắng vẻ. Nhìn vào là biết ngay Tây Môn Sơn Trang chỉ còn có vỏ mà không có ruột. Rồi đây cơ nghiệp của tổ tông sẽ bị ngươi đổ xuống sông xuống biển. Người nói đúng. Giải nghiệp 10 đời ăn không hết này không ngờ cũng có ngày khánh kiệt, và còn sớm hơn ta tưởng. Để duy trì hư danh cho Tây Môn Sơn Trang, ngươi đã cam tâm bắt tay với kẻ xấu. Nhưng ngươi không biết rằng một khi chuyện này bại lộ thì đã không còn giữ được Tây Môn Sơn Trang, mà còn bị thiên hạ cười chê. Không. Nếu như ngươi chết đi rồi thì bí mật này sẽ không ai biết. Quỷ thần nhất phiên tiên. Cửu tử nhất sinh lạc phách hoàn. Ngươi không có cơ hội mang bí mật này đi đâu. Diễm Nhi hình như đang có tính toán. Nếu giải quyết được Tây Môn công tử thì mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn. Những mảng nói vỡ bỗng trở thành ám khí bay về phía Tây Môn công tử. Có cơ hội rồi, sát. Một đòn đắc thủ, nhưng có người đã can thiệp cứu mạng Tây Môn công tử. Vô Tình. Để ta tiếp chiêu ngươi. Bảo thiên thúc lượng. Thiên đường vô lộ. Cuối cùng không thay đổi được. Ta vẫn phải đối mặt. Mọi chuyện đã định. Ta đã tiếp nhận hiện thực. Còn người, ta đành phải là Vô Tình chân chính. Nói rồi Vô Tình phóng hàng loạt ám khí về phía Diệm Nhi. Lúc này người Diệm Nhi cũng phát ra một vòng lửa phòng thủ. Rồi đồng thời phản công. Ly hỏa phi Nga. Nếu không phải người chết, thì ta chết. Đại Khổng Tước Tường. Ly hỏa phi Nga chủ yếu là tấn công. Đại Khổng Tước Tường thì tấn công trong phòng thủ. Hai cao thủ dốc toàn lực thi triển. Đất trời như rung chuyển. Diễm Nhi vẫn không phải là Lãnh Liễu Bình chân chính. Vì tôi có hạn nên dù nội lực có tăng cao nhưng cũng không duy trì được lâu. Nàng vừa phát kinh nên chưa kịp hồi khí. Nếu ta tấn công chắc chắn nàng sẽ bại. Vô Tình. Người tưởng mấy chiêu vừa rồi là hạ được ta sao? Em mở dương phiến hắc bạch đan xen nhau làm người ta không thể cảm ứng được tung tích của hắn. Giác quan của Vô Tình bỗng mờ mịt. Hoàn toàn không nhận ra đường tấn công của Tây Môn công tử. Bổn công tử sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Khoác lác. Ngươi sẽ không làm được đâu. Vì ta đã định cùng ngươi. Đồng quy vu tận. ỷ vân tỏa. Khoang tâm tâm nguyệt. Hỏa phượng giáng thế. Lúc này Diệm Nhi đạp chân kích hoạt hỏa khí. Tạo ra một màn khói dày đặc cả chiến trường. Khói dần tan. Vô Tình đã trúng chiêu của Tây Môn công tử. Nhưng Tây Môn công tử cũng không khá hơn. Đã chú trọng chiêu của Vô Tình. Tiểu Dư. Tha thứ cho tôi. Nghĩa phụ đối với tôi ơn nặng như núi. Tôi phải làm theo di nguyện của người. Bằng hữu. Tình yêu duy nhất của ta. Vĩnh biệt. Diệm Nhi xuất chiêu lấy mạng Vô Tình.
Nhưng ngay lúc nguy cấp này có một luồng sức mạnh đánh văng ám khí của Diệm Nhi. Đồng thời đánh trúng Diệm Nhi khiến mặt nạ của cô ta văng ra. Người đỡ lấy Vô Tình chính là Thiết Thủ. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Lúc này trong địa lao, Tư Mã Hoàng Phần đang phục vào mình một viên thuốc lạ. Cái lần này không biết làm bằng gì mà cả tiêm đao sắc bén của ta cũng không làm gì được. Khó khăn lắm ta mới vào đây được. Không thể chỉ đứng nhìn. Cái lồng này đã kiên cố lại có máy móc cơ quan vi diệu bên trong nên phải tìm cho ra mấu chốt mới mở ra được. Không cần đâu. Cửu chuyển kim đan đúng là thánh dược trị thương hiếm có. Uống vào công lực sẽ hồi phục đến 9 thành. Chỉ cần công lực hồi phục thì trên đời này chẳng có gì khó. Hắn ta đúng là quái vật. Đến lúc hành động rồi. Liên tiếp mấy ngày trị thương cho cả võ vương. Gia Cát Tiên sinh sức cùng Lực Kiệt sắc mặt tiều tụy. Mong sao hai huynh đệ có thể cứu được Truy Mệnh bình an trở về. Có thể tiến vào Tệ Phủ cũng đủ thấy không phải hạng tầm thường. Mời ba vị hiện thân đi. Ha ha, cử chỉ khí độ của chân sinh đều rất bất phàm. Quả nhiên là hiếm thấy. Có được đối thủ xuất sắc như thế cũng là diễm phúc của Tư Mã này. Ngũ Chỉ lão mà không giam giữ được Tư Mã Hoàng Phần. Lão phu đã đánh giá thấp người rồi. Quá khen. Lão tử ca một đời tự phụ tiên sinh là một trong số ít người được ta coi trọng. Nếu không phải vì đại cuộc ta thật không muốn dùng thủ đoạn với tiên sinh. Lão phu gần đất xa trời hà cớ gì các hạ lại xem trọng lão phu như thế. Lại không tiếc công sức để lấy cái mạng già này. Về mặt Gia Lượng tiên sinh rất điềm tĩnh nhưng bên trong thì đã hiểu rõ mưu kế của bộ Tư Mã Hoàng Phần. Đơn giản vì tiên sinh chính là mục tiêu cuối cùng của bọn ta. Trước mặt Gia Cát tiên sinh có 3 đại sát thủ mà nguy hiểm nhất là Tư Mã Hoàng Phần. Ông ấy sẽ xử trí ra sao? Các huynh đệ, xin hẹn gặp lại ở kiếp sau. Trong lúc Vô Tình đang gặp nguy hiểm, một luồng đạo kình tấn công vào Diễm Nhi và Truy Nguyệt đạo. Thiết Thủ đã đến. Cuối cùng ta cũng không thể giết được Tiểu Dư. Suy nghĩ trong lòng Diễm Nhi mâu thuẫn phức tạp không phải ai cũng hiểu được. Mặt nạ của nghĩa phụ. Di vật của nghĩa phụ chỉ có 2 mảnh nhưng nó đã bị hủy trong tay ta rồi. Chẳng lẽ đây là ý trời? Tại sao Thiết Thủ lại đột ngột xuất hiện để giải cứu Vô Tình? Nguyên nhân vì trong lúc Thiết Thủ bị độc cô uy chém. Hừ. Sát trị thần công, 10 thành công lực. Ta đã dùng toàn lực mà vẫn không chém đứt tay hắn. Thật khó tin. Tam Trượng Lăng Bảo Trấn. Thiết Thủ quả nhiên danh bất hư truyền, nhưng ta không để cho ngươi có cơ hội thoát thân đâu. Xích Thủ Hung Quyền. Xích Bích Đồng Tường. Vô lễ. Đồ đánh lén hại người. Trả lại cho ngươi này. Xích Thủ Hung Quyền đệ ngũ thức. Luyện Hỏa Phần Quyền. Hay lắm, hồi khí rất kỳ lạ. Âu Dương Tuyệt đâu ngờ rằng Thiết Thủ lại có chiêu số tấn công như thế. Hắn không thể né tránh đành phải vận kình đối lại. Về nội lực thì Âu Dương Tuyệt đâu phải đối thủ của Thiết Thủ. Thiết Thủ mồ hôi như tắm, chàng đang vận sát trị thần công để lấy lại khí huyết. Sát trị thần công. Người sáng chế ra môn võ công này là Toại Viên Quân thời Xuân Thu. Người luyện thành sẽ có khí nóng như lửa, da thịt cứng như sắt. Đây là môn thần công Chí Dương Chí Cường. 2 người này đều là cao thủ nhất đẳng, chỉ cần sơ suất là tiêu đời. May mà 2 chân không bị đứt gân, nhưng nguyên khí đã bị hao tổn khó chống được lâu. Phải tốc chiến tốc thắng mới được. Hồi nãy còn hăng lắm mà, sao giờ đây lại không dám động thủ? Hình như hắn có một chiêu rất lợi hại. Số bổ khoái chỉ là hữu danh vô thực. Chỉ cần chúng ta hợp sức là hắn chết chắc. Tiến lên, đây là cơ hội tốt nhất. Sát, Thiết Thạch Ngân Câu. 2 bên lại sáp vào nhau, trán Thiết Thủ bắt đầu đổ mồ hôi. Một mình ta đấu với 2 tên này thật nguy hiểm. Tên ốm tấn công tuy mãnh liệt, nhưng kình lực đã không như trước. Chắc là do sợ uy lực của ta nên giữ sức. Có cơ hội rồi. Thiết Mỗ nếu chết cũng phải tìm người chết chung. Thập lý kinh lôi. Độc cô uy tuy đã đề phòng nhưng Thiết Thủ ra tay quá nhanh nên vẫn không kịp phản ứng, lập tức trúng chiêu. Phải giải quyết tên này trước. Âu Dương Tuyệt lao vào giải vây,
ngươi vọng tưởng quá đấy. Thiết thủ đã sớm đề phòng nên cố vận công chống cự. Luyện hỏa phẫn quyền. Ha ha, yếu thế chỉ đủ gãi ngứa ta thôi. Vì mục tiêu không phải là ngươi. Độc Cô Uy cảm thấy có điểm không lành. Bức tường thủy tinh bị vỡ nát, mảnh vụn bay tứ tung, Độc Cô Uy bị cắt thành trăm mảnh chết không toàn thây. Thiết thủ, công lực ngươi đã cạn kiệt, chịu chết đi. Thiết thủ lẹ làng lặn sâu xuống nước. Nhân cơ hội này ta phải nhanh chóng gặp đại sư huynh để tìm tam đệ. Thế là thiết thủ đã thoát ra khỏi hồ nước tìm được đường sống. Và kịp thời cứu vô tình thoát khỏi sát chiêu của đồng diện khách Diễm Nhi. Thiết thủ, sao hắn ta lại đột nhiên trồi lên khỏi mặt nước? Trừ phi, trời ơi, Tây Môn Sơn Trang của ta tan nát hết rồi. Để thoát thân thiết thủ không những phá vỡ bức tường thủy tinh mà cả tòa lầu sừng sững cũng bị đổ nát theo. Tòa lầu được xây dựng để tôn vinh sự giàu sang và cũng là nơi chứa nước của Tây Môn Sơn Trang. Nhị đệ, đừng lo, chưa cứu được tam đệ, đệ sẽ không chết đâu. Nói chưa hết câu thiết thủ đã phun ra một búng máu tươi, chứng tỏ thương thế của chàng rất nặng. Truy Mệnh bị giam ở tầng thấp nhất, e rằng giờ hắn đã thành hà bá rồi. Muốn cứu thì xuống mà gặp Diêm Vương ấy. Hả? Đâu cần phải ngạc nhiên, Truy Mệnh là người đi trước, các ngươi sẽ gặp được hắn nhanh thôi. Âu Dương Tuyệt tỏ ra tự tin vì y chỉ bị thương nhẹ nên đối phó với hai người là chuyện nhỏ. Lãnh Liễu Bình tiêu rồi, Tây Môn huynh công lao này thuộc về hai ta đó. Báo ứng, để bảo vệ cho cái bóng của Tây Môn Sơn Trang ta đã không từ thủ đoạn nào làm những chuyện đại nghịch bất đạo. Ta đã hủy hết sản nghiệp trăm năm của tổ tông. Hết rồi, dưới Cửu Tuyền ta còn mặt mũi nào để nhìn liệt tổ liệt tông đây? Mẹ kiếp, tự dưng lại phát điên ngay lúc này. Sư huynh còn chịu nổi đựng nổi không? Nơi này sắp sụp đổ rồi. Nhưng chuyện hạ được vô tình và thiết thủ mới là quan trọng. Tam đệ, hãy phù hộ cho bọn huynh. Sú bổ khoái, mau nạp mạng. Hỏa chấn lại xảy ra, ý chí chiến đấu của hai người không hề giảm nhưng thương thế của vô tình quá nặng nên uy lực giảm hẳn. Thiết thủ cũng chẳng khá hơn gì. Công lực còn quá ít, khó lòng có thể phá được đòn tấn công của Âu Dương Tuyệt. Các ngươi có liên thủ cũng không làm gì được ta đâu. Chịu chết đi. Hết rồi, cơ nghiệp mấy trăm năm của Tây Môn gia đã bị hủy trong tay ta. Tây Môn công tử cũng bỏ đi trong cơn điên loạn, y đi đâu? Ngươi là người đáng ghét nhất, ta sẽ cho ngươi quy tiên trước. Thiết thủ kịp thời né và thừa thế phản đòn. Nhưng kình lực đã giảm hẳn nên Âu Dương Tuyệt chẳng hề hấn gì. Tên này ngoan cố thật. Tên họ Âu Dương kia phải chừa cho ta một phần công lao nữa chứ. Lãnh lão đầu sao lại biến thành một cô gái? Đồng diện khách Lãnh Liễu Bình đã chết rồi. Người muốn gặp thì ta sẽ chỉ đường cho. Âu Dương Tuyệt không kịp đề phòng nên bị mù mất một mắt. Còn tiên nhân mày dám ám toán ta? Ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Diễm Nhi liên tục trúng chiêu. Tại Thần Hầu Phủ, Tư Mã Hoàng Phần giả vờ bị bắt để đột phá phòng tuyến nhằm âm mưu sát hại Gia Cát tiên sinh. Mục tiêu cuối cùng là ta. Bất ngờ phải không, lão tử ta không lừa một người sắp chết đâu. Nếu hôm nay lão phu khó thoát vậy có thể cho lão biết được chân tướng sự việc không? Người chết không nên biết quá nhiều. Hơn nữa Tư Mã Hoàng Phần ta cũng không ngốc để cho ông kéo dài thời gian. Ta biết rõ, dù ta có thông minh tài giỏi đến đâu cũng không bao giờ vượt qua được hai người. Một là nghĩa huynh của ta là thủ lĩnh chùa 13 sát thủ. Nếu người kia là lão phu thì các hạ quá coi trọng lão rồi. Chỉ có kẻ đại ngốc mới coi thường Gia Cát tiên sinh danh chấn thiên hạ. Đã vậy mà các hạ còn đến đây, há chẳng phải tự tìm chết sao? Đúng, nếu bình thường thì ba bọn ta cũng không khống chế được ông nhưng hôm nay ông đã giảm sút công lực, là cơ hội hiếm có. Chậc, hôm nay tàn lực của lão phu đã suy kiệt là cơ hội tốt nhất để lấy mạng lão phu. Chỉ mong ta vẫn có thể tiếp nổi sự công kích của ba ngươi. Tam giới chân nguyên nhiên. Chấn lực vẫn hùng hồn, được gặp đối thủ như Gia Cát tiên sinh quả là may mắn. Cẩn thận, có mai phục. Xem ra chúng ta mới là người bị rơi vào bẫy. Bắc thành chủ Chu Bá Vũ. Lãnh Huyết,
hãy nhớ ngươi còn nợ ta một món nợ. Có vay có trả, lãnh huyết ta không quỵt nợ đâu. Tư Mã Hoàng Phần, cứ từ từ nói rõ âm mưu tội trạng của các ngươi. Ta đảm bảo là sẽ không ai dám lấy tính mạng của các ngươi trước khi chưa khai hết tội trạng. Quả đúng là trong kế có kế, liệu sẽ còn những bất ngờ nào nữa xảy ra? To be continued.